mùa nắng hạ đến với em chiều nay. Để bắt đầu con nhìn thấy mặt ta dễ thì con thấy góc này bữa định chào gì không? Bữa định chào gì mọi người không? Đây cái phuộng nắng mới tồi rồi. Lấy cái phuộng nó lên mới. Đây là cái chày nha mọi người. Nhà bà Đỉnh đấy nha mọi người. Fan nhà bà Đỉnh ấy. Hello, chào ở nhà nha. Hiện tại bây giờ là trời đang mưa các bạn ơi. Đây, đây là thằng cô em mình. Đây bà Đỉnh nha. Trời ngoài trời đang mưa to. Đây là cô cháu mình đang quay này nhé. Rồi hiện tại là anh em mình vừa mới quay xong các bạn ạ. Tranh thủ lúc mưa đi. Vẫn giới thiệu được cái này nó đẹp. Cho bà Đỉnh chuẩn bị quay đây. Không có gì để ấy nhỉ. Không có gì để che cái máy ra mà trời quay đẹp. Kiểu đang mưa. Mưa to lắm các bạn ạ. Đây bà Đỉnh bà đang nhún nhảy. Bà đang rất là phấn khởi. Đây là con chó của bà Đỉnh nha. Bắt đầu đẹp đấy. Anh đẹp ở cái thuyền đi đâu. Được chưa? Bắt đầu. Chào thì đi. Bà chào thì các bạn không? Bắn từ trong nhà ra thì nhìn thấy trời mưa rất là đẹp. Hôm nay bà cảm thấy thời tiết thế nào? Thời tiết rất là mát mẻ. Hello cả nhà nha. Bà có câu chuyện gì? Ôi trời ơi. Ôi trời ơi, giật cả mình. Ôi trời ơi, mọi người sợ quá. Mế cũng sợ sấm đấy mọi người ạ. Ôi sấm kinh quá. Vậy thì sao, nhưng bây giờ làm thế nào? Quay lên,
ngồi ra đây đi. Thanh niên này là ngồi trong nhà ở đây mà quay ngồi trong nhà mà vẫn sợ xét các bạn. Thanh niên này tên là Trung nhá, biệt danh là Trung Đen nhá. Đây bà thì vẫn ngồi ngầm thờ. Chết rồi, bà quên cái giỏ thuốc ở bên kia. Đi sang lấy cái giỏ thuốc của bà để ra đây đi, bà quên cái giỏ thuốc bà quên rồi. Hai lần rồi đấy. Thế để vào đâu? Mế đã trở lại rồi. Cái gậy này bây giờ để vào đâu để cho đúng kiểu? Bên này. Đây nhá. Đúng rồi. Mế là trời mưa là mế đi phơi quần áo mọi người ạ. Đôi khi là già là hay hơi lú một chút. Ngoài trời vẫn đang mưa. Đó, các bạn có thể thấy trời vừa đang đen xì này. Mới bắt đầu là mang ra là phơi quần áo này. Thanh niên này thì đang ngồi tự sướng. Đây là đồ của anh em mình là chuẩn bị. Chân mọi người ạ. Vì đang đổ nước mọi người ạ. Mế đang múc nước từ chồng. Ôi giời ơi. Nhanh nhịp.